Có những anime khiến người ta khóc vì cảm động, và có những cái khiến người ta khóc vì đã lỡ tốn thời gian xem. Trước khi bắt đầu, xin lưu ý rằng đây là góc nhìn cá nhân từ tôi. Bạn có thể không đồng tình và điều đó hoàn toàn ok. Nên nếu cũng muốn nêu quan điểm cá nhân của bạn thì hãy cùng tranh luận văn minh, lịch sự để tránh bị gõ gậy bởi YouTube nhé. Bạn đã sẵn sàng bước vào thế giới của những pha trượt tay nghệ thuật, cốt truyện đi lùi và plot twist đấm vào mặt người xem chưa? Let's go! Đứng đầu trong danh sách là một trong những tứ trụ manga anime do fan bầu bởi vì quá dở. Trước tiên, bắt đầu với Oshinoko, được phát hành trên tạp chí tuần san Young Jump từ tháng 4 năm 2020. Bộ manga anime này ban đầu được tung hô là đột phá, với lời hứa sẽ mổ xẻ góc khuất của giới idol khi theo chân hai anh em sinh đôi phá đảo thế giới showbiz để trả thù cho cái chết của người mẹ từng là sao hạng A của mình. Nhưng rồi sau vài hồi spotlight, nhiều khán giả bắt đầu tự hỏi mình đang xem cái quái gì vậy? Và tại sao nó lại thành ra thế này? Mọi thứ có lẽ lệch khỏi quỹ đạo sau cái chết của Hoshino Ai, khiến người ta nhận ra rằng đây không phải một bộ anime tái sinh với cuộc đời mới lành mạnh có logic, mà đây là một bộ anime rẻ tiền, đầu thai để trả thù, với nhân vật chính là một thằng cha trung niên đội lốt học sinh đi làm idol để săn kẻ giết bà mẹ mang thai lén ở tuổi 16 của anh em nó. Tác phẩm này giống như một fanfic được viết lúc 3 giờ sáng, khi tác giả vừa binge Netflix vừa lật báo lá cải. Hàng đống tình tiết máu chó khiến fan và người qua đường thở oxy lên xuống như quả fan chú yêu thần tượng nhí hay anh em song sinh yêu nhau sau lần hồi. Thì đúng là khó mà gọi là phản ánh xã hội, trừ khi xã hội trong đầu tác giả là một cái ổ lệch lạc tam quan và chỉ thua 2-1-0 mỗi cái giường. Đặc biệt, không thể không chê nhân vật trung tâm của đống hổ lốn này, Aqua, từng được kỳ vọng là phức tạp và ám ảnh, dần trở thành phiên bản anti-hero nhạt vị, vừa tự sự nhiều, vừa hành động thiếu thuyết phục. Cậu ta càng ngày càng giống một thằng chap boy hơn là một anti-hero hấp dẫn, lúc nào cũng ra vẻ nguy hiểm, hành động đạc theo kiểu giận dỗi tuổi teen mà chẳng có chút thuyết phục nào, khiến ngay cả fan của anh ta cũng phải nản khi thấy tập nào nam chính cũng chỉ biết đi chăn gái. Từ đầu đến cuối bộ, cứ mỗi lần Aqua mở miệng là một lần làm người xem muốn thở hộ vì quá cringe. Kiểu như câu diễn xuất là để trả thù. Nghe câu này mà tưởng đâu vừa xem xong phim trùm xã hội đen rồi ra đứng ngoài đường mơ về ân oán đời trước. Mà khoan đã, nghe spoil bên light novel thì Akane tính dùng cấm thuật hồi sinh Aqua. Ủa, đây là Oshinoko hay Naruto vậy? Cụ nhị giờ chuyển qua đào tạo diễn viên sân khấu à? Nếu tới hồi Aqua chuyển linh hồn vô đứa con Akane đẻ ra thì quả đúng là hết cứu. Bên cạnh đó, các nhân vật như Kana Arima, Akane và dàn nữ phụ cũng gây nhiều tiếc nuối khi bị biến thành đạo cụ tình cảm, hoặc là yêu Aqua, hoặc là bị Aqua dùng tạm để đẩy plot đi tiếp. Từ những cô gái độc lập, phức tạp có màu sắc riêng, họ bị bóp dẹp thành mấy chiếc thuyền tình trôi dạt không phương hướng. Phần kết của Oshinoko giống như cả một màn trình diễn đầy sai sót mà chẳng có ai đủ can đảm để dừng lại. Kết thúc vội vàng, các nhân vật bị bỏ mặc, sự phát triển tâm lý bị bỏ quên, giống như tác giả đã đánh đuổi lý trí và logic để lao vào kết thúc chóng vánh chỉ để giải quyết deadline. Nhiều người tự hỏi rốt cục tác giả đã làm gì khi đẻ ra một đống ắc như ắc movie, xong cuối cùng chẳng thể kết nổi được nó với câu chuyện chính, với không sự phát triển nhân vật cũng như giá trị cho kế hoạch của Aqua. Thậm chí cái chết của Aqua cũng gây sốc trong cộng đồng fan theo kiểu cái đếch gì đang diễn ra thế này. Họ khó mà có thể cảm nhận được nỗi buồn từ sự già đi này khi mà nó đột ngột và có phần không cần thiết đến thế. Và cuối cùng, điều khiến tôi và nhiều người khó chịu hơn cả có lẽ là việc tác giả đã xây dựng Ruby là một người spam N lần việc mình sẽ không trở thành phiên bản thứ hai của mẹ mình, để rồi cuối cùng nhìn giống bà bô y hệt, chỉ khác mỗi cái màu tóc. Nói thật là nếu không xem anime và đọc manga không màu thì có khi lại nhầm là Hoshino Ai tái sinh ấy chứ. Bộ anime tiếp theo chắc sẽ gây tranh cãi hơn một chút, bởi dù được công nhận là sau này đã khá khẩm hơn, Boruto vẫn bị nhiều fan lâu năm của Naruto ném đá. Là phần tiếp theo của một trong những tượng đài manga anime lớn nhất mọi thời đại, được ra mắt vào năm 2017. Boruto mang trên vai kỳ vọng khổng lồ và cũng vấp phải làn sóng chỉ trích không nhỏ, đặc biệt về chất lượng hình ảnh, nội dung và chiều sâu nhân vật. Từ manga đến anime, Boruto dường như luôn chật vật trong việc khẳng định bản sắc riêng, để rồi nhiều người chỉ còn nhớ đến nó như một cái bóng nhạt nhòa của Naruto. Thậm chí nhiều fan không thừa nhận đây là phần nối tiếp của Naruto, mà coi nó như một bộ phim riêng với rất nhiều điểm đáng chê. Quả nhiên, đây chính là thế giới ninja thế hệ mới, nơi các ông bố từng đấm thần, săn quái vật và cứu cả thế giới bị nớp quá mức,
còn lũ nhóc mới mọc răng sữa thì tỉnh dậy đã biết nội môn tuyệt kỹ. Boruto, Naruto hậu sinh khả úy, giống nhật ký chăm con của Naruto thì đúng hơn đấy. Khi Naruto bắt đầu, người ta yêu cậu vì sự kiên cường, vì khát khao được công nhận, vì ánh mắt quyết tâm của một đứa trẻ không có gì ngoài niềm tin. Người ta yêu Sasuke vì vết nứt trong tâm hồn, vì sự mâu thuẫn giữa trả thù và kết nối. Người ta yêu đội 7 vì họ là những con người thật, với tổn thương thật, trưởng thành qua máu, nước mắt và mất mát. Còn Boruto là một đứa trẻ sinh ra đã có tất cả, nhưng vẫn luôn than vãn như thể nghèo nhất làng, ngồi trên đống vàng nhưng lại khóc vì bố bận họp. Mở mắt ra đã mạnh sẵn, đẹp trai sẵn, gia đình đầy đủ, được búp tận răng, vân vân và mây mây. Đặc sản thời Boruto là gì? Là thế hệ con cháu auto bá đạo mà không cần đổ một giọt mồ hôi nào. Mấy đứa nhóc mới mọc răng sữa đã tung hoành như thần thánh, chạy vòng quanh làng trong mấy bộ outfit loè loẹt như vừa bước ra từ fashion show. Sarada lên Mangekyo Sharingan dễ dàng tới mức tôi phải xem lại Naruto những cảnh nhà Uchiha update mắt mới. Không vật vã nội tâm, chỉ cần em tin tưởng Boruto là mắt lên level như quẹt thẻ tăng VIP. Trong khi ông bố Sasuke năm xưa phải giết anh ruột, đau khổ trầm kha, rồi lang thang như bóng ma suốt thanh xuân chỉ để mở mắt level 2. Boruto thì khỏi nói là thiên tài di truyền, nhưng lại học được hàng đống nhân thuật khủng chỉ sau vài năm chạy trốn. Ok, ở đây nhiều bạn sẽ bảo nó chạy trốn nhưng luyện tập với Sasuke, nhưng vấn đề là nó lố quá rồi. Trong khi Naruto người ta mất gần cả tuổi thơ ăn mì gói và ngủ gầm cầu với con cóc để luyện được Rasengan. Chưa hết, Boruto còn cầm nhẫn cụ đi thi Chunin để đánh bại bạn thân mình. Điều này làm tôi thực sự phải đặt ra dấu hỏi chấm về tình bạn của hai đứa nó. Boruto không phải là một bộ truyện tệ vì nó quá khác Naruto. Nó tệ vì nó không có linh hồn. Mọi thứ trở nên quá ảo đá. Các sinh vật ngoài hành tinh và 7749 kiểu mắt. Và tệ nhất là nó không hiểu thứ mà Naruto từng truyền tải. Nó giống như một món ăn thừa vị nhưng thiếu hồn. Có kỹ thuật nhưng thiếu cảm xúc. Có di sản nhưng không được giữ được tinh thần. Đó là lý do vì sao, dù mang danh hậu duệ của Naruto, Boruto vẫn chưa thể được nhớ đến như một câu chuyện xứng tầm kế thừa. Tiếp theo sẽ là một bộ anime nổi đến mức bất kỳ ai có xem anime manga cũng đã từng nhìn thấy hình ảnh của một nhân vật nào đó trong bộ truyện này. Chú thuật hồi chiến Jujutsu Kaisen được sáng tác và minh họa bởi Gege Akutami, một trong 4 tứ kỵ sĩ khải huyền do fan bình chọn. Câu chuyện xoay quanh Itadori Yuji, một nam sinh trung học có sức khỏe phi thường và tấm lòng nhân hậu. Sau một sự cố liên quan đến một vật chú nguyền, chính là ngón tay của Ryomen Sukuna, một lời nguyền cực kỳ mạnh, Yuji đã nuốt nó để cứu bạn bè và trở thành vật chứa của Sukuna. Tôi từng nghĩ Jujutsu Kaisen là một trong những shonen hiếm hoi có thể kế thừa di sản của thời kỳ hậu Hunter x Hunter, Bleach, thậm chí là vượt mặt vài cái tên mới nổi gần đây. Nhưng sau arc Shibuya, sau cái chết nửa mùa của Gojo và cú tweet Yuta nhập Gojo, tôi nhận ra Gege không viết chuyện. Ông ấy chỉ đang biến một bộ truyện không thể là hay nhất sang một cái nhất khác, tệ nhất, dở hơi nhất và hỏi chấm nhất. Khi Jujutsu Kaisen bắt đầu, người ta thích Itadori vì cậu có lòng trắc ẩn, thích Megumi vì sự lạnh lùng có chiều sâu, thích Nobara vì cô là một trong số hiếm những nhân vật nữ cá tính mà không bị biến thành công cụ cốt truyện. Cái bộ ba này đã từng rất có hồn, họ phối hợp tốt, có chemistry, có mâu thuẫn nội tâm riêng nhưng vẫn gắn kết. Cuối cùng thì chuyện gì đã xảy ra với họ vậy? Từ lúc bị Mahito đánh cho bốc hơi nguyên con mắt, Nobara biến mất như thể chưa từng tồn tại. Fan hy vọng cô chưa chết hẳn, còn Gege thì bất chấp niềm hy vọng của fan, làm quả nhá hàng dài đằng đẵng. Rồi khi mà fan cô nàng đều từ bỏ hy vọng thì boom, Nobara trở lại. Cái cách ông cho Nobara comeback sau hơn 2 năm mất tích như chơi trốn tìm. Rồi tỉnh dậy, không ai biết ai là ai, bay vô đấm Sukuna. Thật đấy, tôi không hiểu sao vừa comeback phát đi diệt ngón tay cuối Sukuna rồi. Cái cú tweet ảo ma Canada gì đây? Megumi, người thừa kế Zenin, nhân vật được build như kẻ mang tiềm năng vượt cả Gojo, kết thúc như một cái xác không hồn, bị Sukuna cưỡng chế chiếm đoạt cơ thể rồi vứt văng đi sau khi hết giá trị dùng. Tất cả bị nuốt sạch chỉ trong vài chap, chỉ để làm cái nền cho Sukuna múa lửa, đến lúc Sukuna bị đánh SML. Thêm nữa là cái trend nhân vật tự hủy, thanh niên siêu nghiện làm mồi nhử. Thật sự thì với tiềm năng mà Gege đã PR về Megumi thì tôi thực sự đã kỳ vọng nhiều hơn thế. Thằng này là main đúng không? Chắc chắn chứ. Chứ đọc gần 50 chap cuối thấy Itadori như diễn viên quần chúng, được gọi ra khi cần, ăn hành hoặc làm bao cát cảm xúc. Thậm chí đến khi biến hình, bản thể Sukuna cũng không hype nổi, vì Gege đã bào mòn cảm xúc của độc giả với quá nhiều cú tweet thất vọng. Và ngay cả khi thấy nó, Yuji cũng không có cảm xúc gì đặc biệt hay rõ ràng.
dù đây đáng lẽ ra phải là phân cảnh tâm lý được khai thác sâu. Men không có hành trình phát triển tâm lý, không có cú vượt ngưỡng, không có điểm rơi cảm xúc. Nó giống như một NPC được búp chỉ số để đấm boss cho kịp deadline, còn 5 chap end. Thậm chí tôi còn thấy tác giả phát triển nhân vật ngược, từ một đứa có triển vọng thành một thằng thánh mẫu hóa. Tiếp đến là cái chết của Gojo, vốn dĩ đã gây tranh cãi vì nó vừa đột ngột vừa lãng xẹt. Nhưng thôi, chấp nhận vì Gege muốn viết theo đúng sức của mình. Nhưng đến cái đoạn cho Yuta nhập vào Gojo như thể mượn xương người chết đi đánh nhau thì xin lỗi, Gege đã chính thức hóa thân thành kẻ bào xác chuyên nghiệp. Tác giả biết fan Gojo đông, biết bán được hàng, biết làm thiên hạ hype nên mặc xác câu chuyện, mặc xác logic. Tao cần Gojo xuất hiện thêm để bán được áo thun. Có lẽ Gege nên về bán áo, bán gà thay vì tiếp tục viết chuyện rồi lại tự đạp vào chân mình như vậy. Cuối cùng là Yuta cùng storyline về tình yêu thuần khiết với Rika hóa thành một thứ rất 3 chấm. Chỉ vì Gege có vẻ như không có niềm tin về tình yêu đến thế. Cái tình yêu thuần khiết mà Gege rêu rao hết lần này đến lần khác, từ Jujutsu Kaisen 0 đến từng lần Yuta xuất hiện. Nói chung là tôi phải công nhận rằng việc Yuta move on không sai, yêu người mới không sai, nhưng Gege méo cho cái gì gọi là quá trình. Một cú nhảy cóc từ tình yêu vĩnh cửu đến tôi đã có con và con tôi đeo tín vật của mối tình trước. Nhìn đến phân cảnh con cháu của Yuta đeo cái vòng cổ có nhẫn của người yêu cũ thì tôi cũng hoàn toàn thông cảm được với việc tại sao fan Yuta Rika chửi Gege nhiều đến thế. Bởi làm thế này quả thật là một sự phản bội cả nhân vật lẫn người đọc. Một trong những điểm gây tranh cãi nhiều nhất ở Jujutsu Kaisen là hệ thống sức mạnh. Nghe thì có vẻ phức tạp và sâu sắc, nhưng càng đi sâu thì càng rối. Kỹ năng của Gojo khiến người khác không thể chạm vào anh, nhưng phạm vi áp dụng, điều kiện sử dụng và các trường hợp ngoại lệ lại thường xuyên thay đổi mà không báo trước. Các fan trên Reddit gọi đây là shonen logic, khi quy tắc chỉ là thứ để phá vỡ nếu cần cao trào. Nếu Gege từng bảo mình là một kẻ ngốc tự gây áp lực cho bản thân thì đúng, nhưng là kẻ ngốc với độc giả, có tiềm năng mà không biết dùng, có world building mà phá nát, có nhân vật hay mà viết cho chìm. Từ tác giả đầy hứa hẹn thành kẻ phá game chuyên nghiệp, từ người có thể kế thừa Jump trở thành meme sống. Không phải tự nhiên mà fan Nanami phải viết diễn văn cảm ơn Gege vì đã cho anh chồng mình chết sớm để khỏi phải chìm vào cái hố rác sau này. Chúng ta sẽ cùng ngược dòng thời gian về quá khứ một chút để cùng đánh giá Berserk phiên bản năm 2016. Dựa trên bộ truyện tranh cùng tên của Kentaro Miura và là phần tiếp theo diễn biến của Golden Age Arc. Phong cách hình ảnh của Berserk 2016 đã bị coi là một bước lùi trầm trọng trong ngành công nghiệp anime. Việc sử dụng CGI không mượt, mô hình 3D thô cứng và hoạt ảnh thiếu mượt mà đã khiến nhiều fan phải thốt lên, thà làm hoạt hình 2D đơn giản còn hơn như thế này. CGI của bản này đã không thể truyền tải được chiều sâu cảm xúc, điều mà vốn là điểm mạnh của bản manga. Các cảnh hành động cũng trở nên khó theo dõi do camera không ngừng xoay vòng vòng, cộng thêm ánh sáng tối và màu sắc xám xịt làm mất đi bầu không khí ma mị vốn có. Nhìn chung nét vẽ của Berserk 2016 bị xem như một cái bóng mờ nhạt của bản gốc, thiếu hồn và không truyền tải được chất u tối của thế giới Berserk. Không ngoa khi bảo rằng CGI của Berserk 2016 chỉ được xếp ngang tầm với mấy phim anh hùng của mấy hãng sữa Việt Nam và cái thời tôi còn cởi chuồng tắm mưa. Câu chuyện của anime bị chỉ trích dữ dội vì bỏ qua hàng loạt arc quan trọng, làm mạch truyện trở nên rối rắm và thiếu cảm xúc. Những arc như Black Swordsman hay Lost Children vốn là nền móng cho sự phát triển tâm lý của nhân vật Guts đã bị loại bỏ hoàn toàn. Berserk 2016 được nhìn nhận là một bản chuyển thể vô cảm, làm mất đi cái hồn và sự u uẩn vốn là đặc sản của Kentaro Miura. Các chuyển cảnh đột ngột, thiếu dựng công phu khiến người xem, đặc biệt là những ai chưa đọc manga, không biết chuyện gì đang xảy ra. Thậm chí, một người dùng còn mô tả trải nghiệm xem anime như xem trailer bị cắt vụn và lặp lại. Trong khi manga xây dựng Guts với chiều sâu tâm lý phức tạp, từ giận dữ đến tuyệt vọng và niềm tin, anime 2016 lại chỉ lướt qua bề nổi, khiến nhân vật chính trở nên cứng nhắc và khó đồng cảm. Việc các nhân vật phụ như Furnace hay Serpico không được khai thác đúng mức cũng bị đánh giá là bỏ phí tiềm năng lớn. Nhìn chung, phát triển nhân vật trong anime bị coi là thiếu hồn, thiếu chiều sâu và không xứng tầm với nguyên tác. Thật đáng buồn khi mà dù là một trong những manga huyền thoại, bản chuyển thể được cho là thành công nhất của Berserk vẫn luôn luôn là bản chuyển thể đầu tiên. Và cho đến giờ vẫn không một bản chuyển thể nào đánh bại được, trừ khi bạn muốn tìm một trải nghiệm để học hỏi. Điều gì không nên làm khi chuyển thể anime thì có lẽ nên bỏ qua bộ này.
Đã nói đến đồ cổ thì chắc chắn không thể bỏ lỡ con hàng cực phẩm huyền thoại này. Trong thế giới anime, có những tác phẩm khiến người xem khó chịu vì chất lượng dở tệ, nhưng cũng có vài con hàng hiếm hoi đã đến cảnh giới mới, khiến bạn tức muốn đạp bàn chỉ vì nhân vật quá mất dạy. School Days chính là ví dụ điển hình cho loại hình ngược đãi cảm xúc người xem trá hình dưới vỏ bọc tình cảm học đường. Xoay quanh Makoto Ito, một nam sinh trung học có cảm tình với cô bạn cùng lớp Kotonoha Katsura. Với sự giúp đỡ từ người bạn thân Sekai Saionji, Makoto dần tiến gần đến Kotonoha, nhưng rồi câu chuyện rẽ sang hướng khác khi chính Makoto và Sekai cũng bắt đầu nảy sinh tình cảm. Thoạt đầu tưởng chừng chỉ là một mối tình tay ba thường thấy, School Days nhanh chóng chuyển thành một chuỗi bi kịch khi Makoto không ngừng bắt cá nhiều tay, gây tổn thương cho mọi người xung quanh. Nói thật là tôi cũng chẳng biết phải chê gì về cái bộ này nữa, bởi mỗi lần nhìn thấy nó thì tôi đều bất lực không chịu nổi và phải đi tìm cái gì đấy healing ngay và luôn. Makoto, đại diện tối thượng của men đáy xã hội. Không đùa đâu, Makoto là kiểu nam chính khiến bạn tự hỏi, ủa, đạo diễn có thù với nhân loại không vậy? Tên này không những thiếu não mà còn thiếu cả liêm sỉ. Bắt đầu bằng việc crush bạn cùng lớp Kotonoha, nhờ bạn thân Sekai làm Mai. Mai chưa xong đã lật mặt bem luôn bà Mai. Sau đó thì như chó sổng chuồng, gặp ai cũng rồ lên, từ bạn cùng lớp đến bạn thân của bạn gái, thậm chí còn xào lại đồ cũ không chút cảm xúc. Harem? Không, đây là liên hoàn phản bội, được đóng gói trong 12 tập và 80% thời lượng là ngoại tình trá hình. Quan trọng hơn là bà mối đưa cơ thể mình ra để giúp Makoto luyện tập trước khi bem người yêu. Thật đấy hả? Thằng kia còn hứng quá đè ra luôn. Mồm bảo chúng ta là bạn, nhưng ăn chung cây cà lem là sao vậy? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Các nhân vật phụ như Setsuna, Otome hay Taisuke chỉ tồn tại để làm mọi chuyện tồi tệ hơn. Không có chiều sâu, không được đầu tư phát triển và thường bị sử dụng như những công cụ để đẩy cốt truyện đi theo hướng thảm họa. Thậm chí trong manga, bạn của Sekai còn cố tình làm khó Kotonoha để cho Sekai được gần gũi với men. Tam quan thì lệch lạc khỏi quỹ đạo nhân loại khi phụ nữ vừa đóng vai bà mối, vừa tự nhảy vào làm người thay thế với biểu cảm khóc, cười, gạ, ghen, đan xen như một salad trộn. Đây là thứ bạn nên xem khi muốn mất hết cảm xúc tích cực và thấy lòng tin vào tình yêu bị rút sạch như tài khoản cuối tháng. Makoto là nhân tố đáy xã hội mạnh nhất ngành anime. Nếu so với nhân tố Rudeus của Thất nghiệp chuyển sinh thì Makoto thắng ở chỗ không isekai được. Không hồi tâm, không quá khứ bi kịch, không cải tà quy chính, chỉ là một gã khốn sống nhăn nhở rồi chết như một trò hề. Nếu bạn cũng thấy tên này xứng đáng được đưa vào sách giáo khoa như ví dụ khi nhân vật chính không cần redeem mà vẫn nổi, thì nhớ cho mình một cái sub nhé. Biết đâu nhờ cái sub đó mình có thêm động lực moi ra thêm mấy nhân vật còn thối hoắc hơn cả Makoto cho bạn giải trí. Nếu bạn vẫn muốn xem School Days, xin hãy chuẩn bị 1. Tinh thần thép, 2. Một cốc trà gừng và 3. Một tâm hồn đã chai lì với cái ác. Thực sự là tôi nghĩ cảnh hay nhất trong bộ này sẽ là cảnh nam chính biến thành sọ rửa. School Days trở thành một cái meme, một lời cảnh báo, một trò đùa không nên xem một mình vì có thể làm bạn mất niềm tin vào giới trẻ Nhật Bản. Bộ anime tiếp theo là một bộ mà với tư cách là người xem, tôi đã dành không biết bao nhiêu thời gian để đi combat với fan của nó. Solo Leveling, nghe tên thôi đã thấy ngầu rồi phải không? Nhưng tiếc thay vì leveling cảm xúc của người xem, bộ anime này lại leveling độ gây thất vọng từng tập một. Solo Leveling kể về Sung Jin-woo, một thợ săn yếu nhất thế giới thuộc hạng E, suýt chết mỗi lần đi săn quái vật. Nhưng sau một lần suýt mất mạng trong một ngục tối bí ẩn, cậu bất ngờ nhận được một hệ thống cho phép cậu thăng cấp như trong game, thứ mà không ai khác có. Từ đó Jin-woo bắt đầu mạnh lên một cách không tưởng, vượt qua mọi giới hạn của con người, khám phá những bí ẩn về thế giới thợ săn, những cánh cổng và chính bản thân mình. Mặc dù được kỳ vọng là bom tấn hành động với phong cách đen tối, gai góc và chiều sâu như trong manhwa, bản truyền thể anime lại khiến người ta cảm thấy như đang xem một bản demo chưa hoàn thiện. Ai mà bảo Solo Leveling đẹp thì chắc chưa từng nhìn kỹ. Cái ánh sáng bóng bẩy công nghiệp nó tràn ngập đến mức tôi tưởng đang xem trailer của một tựa game mobile Trung Quốc rẻ tiền. Nhân vật mặt thì láng mịn như bọc silicon, chuyển động thì khựng khựng như đang lag 400 ping, mắt thì long lanh vô hồn như đang chờ bảo trì server. Một trong những chỉ trích lớn nhất đối với Solo Leveling là sự đơn giản và lười biếng trong cách xây dựng nội dung. Các diễn biến chủ yếu xoay quanh việc nhân vật chính thắng mọi kẻ địch mà gần như không gặp trở ngại nào, khiến câu chuyện trở nên nhàm chán và thiếu chiều sâu. Nhiều người cho rằng cốt truyện chỉ là cái cớ để cho Jin-woo sầu hàng. Thay vì tạo ra một thế giới phong phú,
bởi đây là nơi mọi xung đột đều được giải quyết bằng sức mạnh áp đảo, không cần chiến lược hay tương tác cảm xúc. Các đoạn hội thoại được đánh giá là viết cho có, với lời thoại hời hợt và lặp lại, thậm chí là nghe khá cringe. Manh hoa đã dở tệ trong cốt truyện thì bản truyền thể anime lại càng dở hơn nữa, khi mà studio đã cố đi với tốc độ như bị deadline dí tận cổ. Nội dung bị cắt, gộp, lược, xào lại nhanh đến mức người mới thì không hiểu gì, còn fan cũ thì tức điên lên vì diễn biến cảm xúc bị rút cạn. Tôi nghĩ rằng cái duy nhất mà studio đang làm tốt một cách rõ ràng nhất là ở khoản hạn chế được những sự xúc phạm mà tác giả dành cho Nhật Bản và Trung Quốc. Manh hoa gốc sặc mùi chính trị, liên tục hạ thấp và đá xéo Nhật Bản Trung Quốc như một phần thú vui dân tộc. Mà cũng phải thôi, studio Nhật Bản đảm nhận thì làm sao mà giữ mấy cái tình tiết như thế được. Tất nhiên, chúng ta không thể bỏ qua một trong những vấn đề gây tranh cãi nhất là cách Solo Leveling búp nhân vật chính đến mức vô lý. Jinwoo gần như không bao giờ thua, không gặp tổn thất đáng kể và thậm chí có thể tạo ra một đội quân bất tử từ mọi kẻ địch mà anh đánh bại. Nhân vật phụ chỉ xuất hiện như bia tập bắn để Jinwoo chứng minh mình mạnh. Các nhân vật như Cha Hae-in, Go Geun-hee hay Thomas Andre đều được giới thiệu hoành tráng nhưng bị gạt ra rìa nhanh chóng mà không có sự phát triển đáng kể. Trong khi đó, nhân vật phản diện liên tục bị đánh bại mà không kịp thể hiện chiều sâu hay động cơ, khiến toàn bộ hệ thống xung đột trở nên đơn chiều và dễ đoán. Toàn bộ dàn nhân vật trong Solo Leveling giống như cosplay mấy cái class game RPG, nhìn thì oai, vô thì chết, không có đất diễn, không có chiều sâu, không có cảm xúc. Chỉ có một nhiệm vụ, làm nền cho Men đứng giữa ánh sáng và trầm tư nhìn xuống loài người yếu đuối. Tương tự như Solo Leveling, tôi nghĩ là bộ anime này là một bộ nổi vì anime được làm quá xuất sắc. Chứ nội dung thì 3 chấm. Kimetsu no Yaiba là câu chuyện về Tanjiro, một cậu bé tốt bụng sống cùng gia đình trên núi. Một ngày nọ cả gia đình cậu bị quỷ sát hại, chỉ còn em gái Nezuko sống sót nhưng đã bị hóa quỷ. Từ đó Tanjiro quyết tâm gia nhập sát quỷ đoàn, lên đường diệt trừ quỷ dữ và tìm cách biến Nezuko trở lại làm người. Tanjiro bắt đầu là một cậu bé bán than ngơ ngác, tập kiếm được vài tháng, đi tour với vài trụ cột rồi bỗng dưng lĩnh hội được hơi thở mặt trời. Chiêu thức tối thượng đã thất truyền cả trăm năm. Và thế là anh bật mốt mền chúa, mở khóa quá khứ tổ tiên, tốc độ phản xạ level thiên tài, diệt boss ngàn tuổi như thể đang chơi game Sekiro ở chế độ easy. Trong khi đó, các trụ cột, những người luyện tập cả đời, có kinh nghiệm chiến đấu dày dặn, lại chết theo kiểu để lấy cảm xúc. Điểm yếu chí mạng của Kimetsu no Yaiba là cách viết tình cảm hóa mọi thứ. Tanjiro có một khả năng siêu nhiên, chỉ cần cầm kiếm rượt theo bạn là bạn sẽ khóc nhớ về tuổi thơ và tự sát. Chùm cuối Muzan thì được xây dựng như một ác nhân vĩnh cửu, thông minh, tàn nhẫn, khó lường, cuối cùng hóa thân thành cục thịt biết bò, chạy vòng vòng rồi chết vì nắng. Tất cả diễn ra nhanh, đột ngột như một đoạn phim bị tua vội vì deadline dí sau gáy tác giả. Không chỉ ông trùm mà toàn bộ đám quỷ đều cho thấy chúng nó là trò hề đến mức nào khi ai cũng chết nhảm. Yutaro Daki, cặp anh em Troublemaker, đánh nhau gần chết, xong Tanjiro thốt lên mấy câu đạo lý về tình anh em rồi đùng cái, hai đứa ngồi khóc lóc hóa kiếp lên thiên đàng tâm linh như chơi game nhập vai. Ủa, rồi cả cái mớ người chết vì chúng nó thì sao? Xin lỗi, không phải cứ bị Muzan ép buộc đã tự động thành nạn nhân nha. Hèn gì mấy đứa anti hay chửi đây là anime cải tạo tội phạm bằng nước mắt. Hoặc như Akaza cực bá, tái sinh gần như vô hạn, càng đánh càng mạnh, đến mức Tanjiro và Gyu hợp sức vẫn chỉ có thể cầm cự. Nhưng rồi sau khi hồi tưởng về vợ cũ, Akaza đột nhiên giác ngộ và quyết định tự hóa kiếp cho mình luôn. Hay đến cỡ Doma, con quỷ gây ám ảnh cuối cùng chết vì ngộ độc thực phẩm đúng nghĩa đen. Còn thượng huyền nhất, con quỷ bá nhất chỉ sau Muzan, cũng tự sát vì vô tình soi gương và thấy mình vừa già vừa xấu. Bằng một cách nào đấy mà nguyên dàn thượng huyền đều chết vì những lý do nghe rất giống mấy bé gái 12 tuổi giận dỗi. Thế giới này không cần pháp sư, chỉ cần mấy bài diễn văn giải nghiệp của Tanjiro là giải quyết xong hết. Và không hiểu sao sau mỗi trận đánh sống còn, bọn quỷ không còn là quỷ nữa mà hóa thành nạn nhân của xã hội, đáng được thông cảm và khóc thương. Còn người chết vì chúng nó thì như kiểu biết là buồn đó, nhưng tha thứ đi ha. Ai mà không bị chạm nhẹ vào trái tim thì đúng là đá cuội. Còn ai bị chạm vào đầu thì mới thấy cái sự nhảm của bi kịch rẻ tiền. Một điểm trừ lớn của Kimetsu no Yaiba là cách xây dựng nhân vật đầy công thức, hầu như không có sự phát triển rõ ràng hoặc rất phẳng và nông. Bộ truyện lặp đi lặp lại công thức giới thiệu nhân vật cho vài phân cảnh ngầu ngầu, đến lúc chết thì flashback ào ào hiện ra như đang cố ép người xem phải buồn. Cách làm này ban đầu có thể gây cảm xúc, nhưng về sau lại trở nên lười biếng và bất hiệu quả khi lặp lại quá nhiều. Điều đáng nói là phần lớn các nhân vật, cả người lẫn quỷ, chỉ được kể về quá khứ khi đã cận kề cái chết, chứ không thực sự có hành trình phát triển.
Flashback lúc hấp hối không thay thế được chiều sâu, và với nhịp độ nhanh như chớp của Kimetsu no Yaiba, chúng ta chưa kịp gắn bó thì họ đã bày màu. Trong số đó, Zenitsu và Inosuke, hai nhân vật chính, lại thường bị biến thành trò hề, xuất hiện chủ yếu để la hét, làm màu, đấm đá vài cú kiểu hoạt hình. Họ gần như không có sự trưởng thành nội tâm rõ ràng từ đầu đến cuối truyện, và với nhiều người xem, sự nông cạn này khiến họ trở nên khó chịu hơn là dễ mến. Zenitsu thì mãi dậm chân ở chiêu, ngủ gật bật mốt One Punch Man suốt truyện. Trong khi đó, các trụ cột chết theo phong cách, ai tới lượt thì chết, không có cao trào, không có cơ hội thể hiện sức mạnh, trừ mỗi Rengoku được Ufotable cứu bằng một movie riêng. Kimetsu no Yaiba là một thành công thương mại vang dội, nhưng thành công không đồng nghĩa với hoàn hảo. Series này đẹp, dễ hiểu, cảm xúc mạnh, nhưng lại không quá sâu, không quá mới và có những thiếu sót rõ ràng trong logic, cốt truyện cũng như nhân vật. Darling in the Franxx bắt đầu như một câu chuyện tuổi teen fast sci-fi có chút hứa hẹn. Một thế giới hậu tận thế, robot lái đôi, thiếu niên gắn bó với nhau để chiến đấu vì loài người. Ngay từ đầu, phim gợi một cảm giác, nghe mùi Evangelion phết nhỉ. Đúng rồi, nhưng thay vì học được cái chất nhân sinh nặng đô hay chiều sâu tâm lý từ Eva, phim chọn hướng đi táo bạo hơn, copy công thức mà bỏ sạch phần tinh hoa, chỉ giữ lại phần nhức đầu. Đây không còn là anime mecha nữa, mà là bữa tiệc NTR thịnh soạn được dưới sốt drama loãng và topping outer space. Bạn không nghe lầm đâu, cứ lên mạng có Darling in the Franxx NTR là sẽ thấy một loạt các bài chửi các tác giả làm tuyến tình cảm nhân vật. Nghe thì có vẻ sâu sắc đấy, nhưng càng xem càng thấy bộ này giống như một nồi lẩu không nêm nếm. Ai thích gì quăng vô nấy. Vấn đề lớn nhất có lẽ là nằm ở nhịp độ kể chuyện và cách xử lý cao trào. Ai đó phụ trách viết đoạn kết chắc đã ngủ quên trong phòng họp. Bi kịch chia cắt rồi đoàn tụ giữa Hiro và Zero Two được lặp đi lặp lại đến 3 lần trong vài tập cuối, như thể biên kịch nghĩ người xem có trí nhớ cá vàng. Trong khi đó, drama của dàn phụ thì hời hợt, nông cạn, kiểu như chúng tôi có quá khứ, nhưng giờ thì chúng tôi ổn, thế thôi. Không có chiều sâu, không có phát triển nhân vật, chỉ có quá khứ được kể nhanh rồi quên luôn. Trung bình, cứ vài năm lại có một tác giả nam quyết định tạo ra một nhân vật nữ mẫu lý tưởng anime. Ngây thơ, trong sáng, gợi cảm nhưng máu lạnh, không có mục tiêu sống ngoài việc bám dính lấy nam chính để làm fan service. Và thế là ta có Zero Two, nhân vật nữ chính chỉ tồn tại xoay quanh Hiro. Mối quan hệ của cả hai người được dựng nên bằng chuỗi drama hở hững. Một bên thì ngơ ngác, bên kia thì darling như cái chatbot lỗi. Và cái kết của Darling in the Franxx cũng là một trò hề, bởi Zero Two và Hiro hóa thành tinh thần, cưỡi robot khổng lồ đi đấm Vim tận vũ trụ xa xôi, rồi chết. Trong vài trăm năm sau, trái đất hồi phục, những đứa trẻ sống hạnh phúc và có hai đứa bé giống y hệt Hiro với Zero Two gặp nhau dưới gốc cây. Luân hồi, wow, tuyệt vời. Một bộ phim không giải quyết vấn đề gì, nhưng kết thúc bằng cách đầu thai kiếp khác để né câu hỏi, đó là Evangelion à? Không, đó là fanfic Evangelion bị nén trong 24 tập và trộn với Gurren Lagann bản mật não. Nếu như Makoto là đáy xã hội mạnh nhất lịch sử, thì chắc chắn Rudeus sẽ là đáy xã hội mạnh nhất hiện tại. Dù Mushoku Tensei thường được ca ngợi là một trong những bộ isekai chất lượng cao về mặt hình ảnh và thế giới, không thể phủ nhận rằng nó cũng đối mặt với nhiều chỉ trích nặng nề, đặc biệt ở phương diện nội dung và nhân vật chính. Cái tên thất nghiệp chuyển sinh nghe tưởng như một hành trình chuộc lỗi đầy cảm hứng, nhưng thực chất chỉ là cái cớ để gói ghém một bản thẩm du tinh thần chất lượng cao cho mấy thằng loser ảo tưởng. Đây không phải là anime, đây là tạp chí 210 bọc vỏ fantasy theo hướng dễ dàng để đám loser có thể tự tưởng tượng bản thân mình là nhân vật chính, rồi tin vào những suy nghĩ lệch lạc trong đó. Nội dung chính là nơi tranh cãi bùng nổ mạnh nhất. Rudeus, một thanh niên nít, tái sinh sang thế giới mới, ngay từ đầu đã được xây dựng với những đặc điểm vô cùng gây tranh cãi: hành vi biến thái, thái độ thiếu tôn trọng phụ nữ và đặc biệt là những hành động có tính chất ấu dâm ngoại tình. Những cảnh như việc Rudeus đội đồ lót của phụ nữ lên đầu hay những lần nhìn trộm, sờ soạng khi đối phương không đồng thuận đã khiến không ít người xem cảm thấy ghê tởm và khó tiếp cận được bộ truyện. Hàng loạt khoảnh khắc không thể biện minh của Rudeus khiến phần lớn khán giả không thể đồng cảm với nhân vật chính. Nhiều người nhận xét rằng bộ anime này sẽ ổn nếu chúng ta không biết gì về background của thanh niên này. Nhưng các bạn ơi, một thằng đàn ông 40 tuổi làm mấy cái đó với một đứa trẻ thì hợp lý à? Đừng biện minh cho cái tam quan lệch lạc bằng cái cốt truyện hay đi. Chả khác gì bảo người ta từ thiện 100 lần, nhưng một lần đảo lừa đã chỉ chết hạ bệ. Thằng này còn chả từ thiện cho ai. Một khía cạnh gây tranh cãi khác là cách xử lý vấn đề nô lệ và tình dục hóa nhân vật nữ. Series còn bị tạm thời cấm chiếu ở Trung Quốc, cho thấy mức độ nghiêm trọng trong sách nó bị nhìn nhận bởi các nền tảng kiểm duyệt nội dung.
Thất nghiệp chuyển sinh là ví dụ textbook cho việc dùng thế giới fantasy để hợp lý hóa mọi thứ sai trái trong xã hội thật. Cái vụ Paul, ông bố gạ gái bỏ vợ về sau ép mẹ Rudeus sống chung với Tiểu Tam mà còn có fan bênh được thì tôi xin vái. Về sự phát triển nhân vật, dù có một số đánh giá cho rằng Rudeus dần trưởng thành hơn qua thời gian, nhiều người cảm thấy đây là một hành trình chuộc lỗi nửa vời. Hành vi sai trái ban đầu của Rudeus hiếm khi bị chỉ trích đúng mức trong nội dung. Thay vào đó, series thường để anh ta được thưởng bằng tình cảm và sự tha thứ như một phần thưởng cho sự cố gắng. Vậy mà mỗi khi có ai dám chê Mushoku thì sẽ ngay lập tức bị gọi là lũ ghen ăn tức ở. Mày không hiểu chiều sâu đâu, nó là masterpiece. Không bro, nó là masturbation piece. Người ta ghét là ghét cái nhân cách thối nát ngay từ gốc. Không phải ai cũng có nghĩa vụ phải hiểu để rồi phải chấp nhận. Ví dụ như Bakugo bên My Hero Academia có character dev được tính là rất có chiều sâu và hợp lý. Những thanh niên này vẫn bị nhiều người ghét vì quá khứ bully. Vậy thì với một thằng như Rudeus, Nid thất bại biến thái dâm loạn hóa người khác, việc bị chửi không phải là bất công, đó là hệ quả tất yếu. Đây là ví dụ hoàn hảo cho câu nói: chỉ vì bạn có thể làm một anime không có nghĩa là bạn nên làm. Chắc chắn là một video chê anime sẽ không thể thiếu được con hàng này. Blue Lock là một trong những hiện tượng manga anime bóng đá đình đám thế giới gần đây, với lời hứa sẽ phá bỏ mọi định nghĩa cũ kỹ về bóng đá Nhật Bản và xây dựng nên tiền đạo số 1 bằng cách nhốt họ lại rồi cho họ thi đấu như Hunger Games. Và càng đi sâu, người xem càng dễ cảm thấy mình đang xem một trò chơi điện tử kết hợp cùng với những đoạn thoại đậm mùi edgy cringe hơn là một bộ truyện thể thao thực thụ. Đây có lẽ là điểm gây khó chịu nhất đối với nhiều khán giả. Thoại trong Blue Lock cực kỳ gượng gạo, phô trương và phi thực tế. Dù là Isagi, Bachira hay Rin, ai cũng phát biểu như thể đang đứng trên sân khấu TED Talk với một khán giả vô hình đang chờ nghe họ tuyên bố: tôi sẽ trở thành vị thần bóng đá. Những câu thoại kiểu: tôi thấy được bản thân trong chiều không gian khác, tôi đang tiến hóa, đây là con quái vật của tôi, nó đang nói chuyện với tôi, bóng đá là tàn sát lẫn nhau. Thay vì để hành động thể hiện kỹ năng, Blue Lock ép nhân vật phải nói cho khán giả biết họ ngầu thế nào, từ đó biến mọi trận đấu thành rạp hát sân cỏ, nơi triết lý sáo rỗng và cái tôi phồng to chiếm hết spotlight của bóng đá thực sự. Người trên Reddit đã so sánh việc đọc Blue Lock như đọc một bộ shonen nơi mọi nhân vật đều học triết học hiện sinh cấp tốc trước mỗi trận đấu. Bạn nghĩ bóng đá là sự phối hợp giữa kỹ thuật, tốc độ chiến thuật và tâm lý thi đấu? Ở Blue Lock, mọi cú sút đều có thể được giải thích bằng từ aura. Nhân vật chạy siêu nhanh mà không rõ cơ chế luyện tập cụ thể. Các kỹ năng được kích hoạt như trong game như Spatial Awareness, Direct Shot, nhưng lại không có quy trình huấn luyện nghiêm túc nào đi kèm. Tình huống trên sân diễn ra với luật lệ tùy hứng, khi thì 3v3, lúc thì 5v5, không thể đỏ, không trọng tài, không chiến thuật rõ ràng, không có huấn luyện tử tế, không có phân tích kỹ thuật nào đáng tin. Những nhân vật cứ thế bật kỹ năng như lốt chiêu ulti, còn cái team thì chỉ là nền để 11 thằng bóp nhau xem ai alpha hơn. 11 thằng trên sân bóng mà cứ giành bóng của chính đồng đội thì đá thế bố ai thắng được. Đã vậy mỗi đứa còn tự nhủ mình là số 1, không ai ngoài tao mới xứng đáng, thế thì chơi bóng làm gì? Isagi, nhân vật chính, vốn được kỳ vọng là biểu tượng của bóng đá mới, lại trở nên quá phụ thuộc vào cách kể chuyện nội tâm. Thay vì cho thấy sự phát triển của hành động, anh thường bật một phân tích giữa trận đấu, dẫn đến cảm giác máy móc và thiếu tự nhiên. Nhiều nhân vật khác như Nagi, Rin hay Baro được xây dựng như các chùm mini để thử thách Isagi, nhưng không có nhiều chiều sâu hay mục đích riêng rõ ràng sau mỗi arc. Họ được giới thiệu như thiên tài, rồi bị đánh bại để tôn nhân vật chính lên, xong rồi biến mất tạm thời. Quan trọng, bộ này còn có drama là nhân viên cũ Ford Studio vì không trả đủ tiền để làm. Đó là lý do ra đời một bộ anime được làm bằng PowerPoint đó. Và cuối cùng, có lẽ không phải mạnh nhất, nhưng chắc chắn sẽ là bộ anime để đời trong lòng người hâm mộ manga anime. Cái tên đầu tiên bật ra khi chúng ta nghĩ đến sự cringe của nền công nghiệp này, từng là cái tên khiến bao con dân anime manga sôi sục: Tokyo Revengers. Một chút du hành thời gian, một chút tình yêu chân thành, một chút tình nghĩa huynh đệ. Nghe cứ như công thức cho một món shonen đầy nước mắt. Chỉ có ở đây, việc tụ tập đánh nhau chém lộn, đâm chém banh xác giữa phố lại được tôn vinh như những hành động cao cả vì tình bạn. Một bộ truyện mà tác giả dường như tin rằng nếu bạn đấm người đủ mạnh vì lý do chính đáng, bạn xứng đáng lãnh đạo Nhật Bản. Bắt đầu bằng hành trình của Takemichi, nam chính khóc như trẻ lên ba nhưng tự nhận là đàn ông cứu thế giới. Bộ truyện hứa hẹn là du hành thời gian ngầu lòi, nhưng lại nhanh chóng biến thành một mớ hỗn độn đầy testosterone tuổi dậy thì, nơi logic bị bỏ lại ở ga tàu nào đó giữa Shibuya và não của tác giả.
Từ khi nào việc một thằng thất bại nhảy tàu rồi tự nhiên du hành thời gian trở thành cách giải quyết mọi vấn đề của xã hội? Ủa, rồi cơ chế du hành là gì? Vì tay chạm sàn, vì khóc lóc đúng tần số, hay vì tác giả thích nó nhảy về quá khứ? Takemichi, thằng men yếu như con muỗi bị vặt cánh, tự nhận sẽ không để bị ai liên lụy, để rồi ngay chắp sau quay sang: ê tụi mày ơi, vô bang tao đánh nhau nè. Tư duy này y chang mấy ông hô hào bảo vệ hòa bình bằng cách đấm vào mặt thằng khác. Cả chuyện là Takemichi chạy theo Mikey như fanboy bị ám ảnh, còn ai khác sống chết mặc bay. Và tất nhiên là mặc kệ cả người vợ sắp cưới mà nó thề thốt anh sẽ làm côn đồ vì em nữa. Thậm chí là khi đi chọn đồ cưới cùng vợ mình, điều mà Takemichi nghĩ đến khi ngắm vợ trong bộ váy trắng là nụ cười của Mikey. Bảo gay thì lại chối. Từ Ắc Thiên Trúc trở đi, bộ truyện bắt đầu trượt dốc như một chiếc xe không phanh, mà người lái là Mikey đang bản năng hắc ám. Chắc vì Kisaki là thằng duy nhất thật sự có não trong bộ truyện này, nên khi nó chết thì cũng là lúc toàn bộ não của tác giả theo về trời. Đấy là chưa kể cách mà Kisaki chết cũng rất ngu và miễn cưỡng. Chắc Wakui cũng hiểu thằng này ao trình mọi thằng trong Tokyo Revengers về trí thông minh, nên mới phải tìm cách nào đấy nghe đá một tí để tiến nó đi sớm. Đến giờ tôi vẫn không thực sự hiểu cái bản năng hắc ám là cái thứ quái gì. Một thứ siêu năng lực vớ vẩn được đưa vào như thể tác giả chán viết rồi, nên quăng cho Mikey một lý do lười biếng để trở thành kẻ phản diện. Xong bảo, ơ kìa, đâu phải Mikey ác, là bản năng nó vậy thôi. À ha, vậy từ giờ tôi cũng đổ lỗi cho bản năng hắc ám của tôi khi tôi đi trễ, không làm bài hay chỉ bộ này nhá. Tôi thực sự tin rằng tác giả cũng không biết mình đang viết cái gì ở ác cuối, chỉ là kéo dài cho đến khi kịp ký hợp đồng anime season mới. Và với kết củ chuối như thế này thì nói thật là thay vì thấy buồn cười, tôi lại cảm thấy thương cảm cho những ai vẫn còn giữ niềm tin về bộ này hơn. Mọi người vui vẻ, cười hỏi rộn ràng như chưa từng có ai chết cả. Tôi cũng không hiểu lắm là rốt cuộc thì mục đích của cái bộ này là gì khi nó cứ rối tung rối mù hết cả lên. Anh trai của Mikey giết người để có khả năng quay về quá khứ cứu Mikey, rồi truyền khả năng đó cho thằng Takemichi. Anh trai Mikey chết, Emma chết, Draken chết, và cuối cùng thì tất cả đều sống. Rốt cuộc thì cái gì đang xảy ra thế này? Sao hai thằng Take với cả Mikey xiên nhau xong tự nhiên sống lại thời còn bé rồi bùm phát tất cả sống lại happy ending thế? Đỉnh điểm của sự xóa sạch hậu quả chỉ để đẹp lòng người đọc, nhưng người đọc tỉnh táo thì biết một cái kết như trò đùa của tác giả với chính fan ruột của mình. Và đó là tổng hợp những bộ anime mà bạn có thể tạm thời quên đi nếu không muốn đau đầu hay phải tự hỏi mình đã xem cái quái gì vậy. Từ những cảnh hành động không khác gì tranh vẽ của trẻ con đến cốt truyện mà có lẽ chỉ cần một chiếc thẻ loại bỏ để giải quyết hết mọi vấn đề. Những bộ anime này đã cho chúng ta đủ mọi thể loại cảm xúc, nhưng tất nhiên chủ yếu là sự thất vọng. Các bạn nghĩ sao về những bộ anime trên? Và liệu còn bộ anime nào xứng đáng nằm ở trong cái danh sách ngày hôm nay hay không? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phần bình luận phía dưới để cùng bàn luận nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, hãy để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại!